Thì hôm nay tôi sẽ đi tới hội chạm Hồ Cốc bằng con đường mới. Tôi mới phát hiện ra tôi sẽ đi kè cái đường biển, đi dọc biển, đi La Ghi, đi La Ghi, đi Cây Gà, đi nguyên một cái đoạn dọc biển đó để tôi đến được Phan Thiết. Và ở Phan Thiết chúng tôi sẽ ăn trưa và nghỉ trưa. Tôi ăn trưa và nghỉ trưa xong thì tôi sẽ đi từ Phan Thiết, tôi đi qua hướng Đông Giang rồi Võ Xu, rồi mà tôi chui vô Mã Đà, Phú Lý, Hiếu Liêm, tôi out về Sài Gòn thôi. Đó, đơn giản thôi, map này chỉ có thế, cũng không có cái gì cao siêu đâu. Mà hôm nay tôi ngẫu hứng mà cũng tuyển được 2 thành viên mới. Trong đó có một cái anh khách quen của shop, anh qua shop làm hoài à, mà giờ anh mới đi với tôi. Hôm qua cũng có 2-3 bạn tôi biết ở những cái hành trình nhóm ngoài cũng có nhắn hỏi tôi, mà mấy anh em đang đi bô độ thì đặc thù tôi không có thích đi bô độ nên là tôi cũng không có tuyển. Tôi quên thêm tiền mặt rồi, trả giùm đi. Coi đằng sau còn mấy người. Ui. Sao